hút bụi Ojito. Đây là 1200W và 20 lít. Cái này là hàng nội địa nha, mình mua hàng nội địa, bây giờ mình sẽ khui ra cho các bạn xem. Đây là bộ ống nối đi theo máy nha. Đây là mình có cái đầu hút dầu quét. Đây là tay cầm. Đây là cái bọc hút phan để tránh bụi trong đây. Đây mình sẽ có một cái ống. Đây mình có một cái túi gác nữa nha.